Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Lazada. Hôm nay thì mình sẽ review một trong những cái dụng cụ mà anh em rừng núi rất hay sử dụng. Đó là những chiếc đèn pin đội đầu. Rồi, và chúng ta sẽ review cái đèn pin đội đầu xem nó như thế nào nhé. Cái sản phẩm này thì mình mua đợt trước ở trên Shopee, ở shop là Thức Điện Lạnh 1986, đơn hàng là 178.000, mua lâu rồi. Đây, 178.000 này. Mình mua mấy món cơ. Có cả bóng đèn, nồi lẩu, RB7. Mình sẽ làm trước cái đèn pin này. Đấy nha, cái đèn này thì đang bán trên Shopee đợt đấy, mình xem luôn trực tiếp, bây giờ bán là 37.000, bây giờ cũng không còn nữa rồi. Ủa đây anh em nó rẻ thì mua được. Đây, nó là đèn pin đội đầu A4, chiếu siêu xa, siêu sáng và kèm sạc dây đeo. Pin này thì cam kết là có thể dùng từ 6 đến 10 tiếng. Độ bền là hơn 50.000 giờ trụ sáng. Đèn A4, đó. IQ A4. Sao cái hình đèn với cả sản phẩm mình nhận nó phải khác nhau nhỉ? Có chữ A4 nhưng mà đây là IQ, còn đây tôi xem cái ảnh đã. Đây, có 2 chế độ sáng, chip bền siêu sáng, tự shop là anh thợ điện. Đây, hình có vẻ khác cái hộp này anh em ạ. Cái hộp này mình thấy có vẻ xịn hơn. Đây, từ Thức Điện Lạnh nha. Không biết của ông kênh thợ điện không? Đây. Ủa sao mình nhận được khác cái nhỉ? Đây cũng có bác nhận được giống của em đây. Đúng rồi, 5 giờ chiếu sáng cộng mệnh. Đấy nha. Như vậy có 2 mã. Một là cái mã này, cái mã này của Thái Lan, Mỹ, China này. Rồi, từ xem thông số của nó có cái gì nữa. Xem thông số nha. Thông số này, mô tả sản phẩm này: pin dung lượng cao, độ sáng mạnh, cự ly chiếu xa, gọn nhẹ, mỹ quan, tiết kiệm, bền bỉ, tiêu thụ điện cực thấp, như cho ánh sáng siêu sáng. Sản phẩm đèn pin đội đầu, cục sạc dây đeo, rất là phù hợp tiện dụng đi du lịch, đi rừng, đi cầu, đi sỏi, cúp điện, sử dụng công nghệ led. Có 37.000 thôi nhá, bây giờ thì không bán nữa đâu, chắc là hết rồi. Nó có 2 loại nhá. Thì có 2 loại anh ạ. Đây là loại ánh sáng trắng này, loại là ánh sáng vàng nhá. Mình mua ở đây ánh sáng trắng. Nó sẽ có 2 loại đấy, 2 loại. Rồi, 37.000. Còn thực phế thì sản phẩm đây mình cầm trên tay rồi, hộp thì mình mở rồi nhá. Đây là ánh sáng trắng này. Nó là thiết bị điện G8. Cái sản phẩm này như của Việt Nam hay sao á. Mã là đèn pin G8A4, hàng Việt. Đó. Thông số này chỉ khác. Pin đây mình thấy ghi chỉ có 1200mAh rồi thôi. Và cái nhân led đó là 1W. Và cục sạc thì nó sẽ là 220 và sạc ra 4,2V. Độ sáng là 5W. Sản xuất tại công ty đèn pin vật mũi G8 ở Thái Bình. Hộp thì cũng đẹp phết này. Hộp cũng được, đẹp. Mình thích cái hộp này, nhìn rất là xinh. Đó, mang đi mình có thể chống nước được. Bác nào đi câu, đi xoay cá thì có cái hộp này tiện này. Mở ra nhá. Dưới dán băng dính này. Bên trong chúng ta xem có phụ kiện là có gì nào. Có một thân đèn, một cái sạc G8 này, nhìn có vẻ xịn đấy, của Việt Nam thôi. Một cái dây này không biết là dây gì đây, dây đeo đầu à. Và cái miếng này miếng khỉ gì đấy. Rồi, mình sẽ đi trước và em sạc đèn này, QC05. Đây đèn đây, nó có một cái nhân nếp ở giữa này. Ở ngoài chúng ta sẽ có một cái viền màu vàng, nhìn rất là đẹp. Trên này chúng ta sẽ có mấy cái gioăng chống nước này. Đây là ti sạc này, cổng sạc chân kim nhá. Đấy, cái này chống nước anh em đi mưa thoải mái nhá. Cái này gioăng này thì nó kín nên anh em đi mưa thoải mái, không sợ đi trời mưa. Công tắc này cũng được bịt chống nước rồi. Nó có một cái mặt ở đây, cái này chắc đội đầu. Có cả lô sản xuất này, 27 tháng 11 năm 20 nhá. Cũng mới, mình mua cái này đợt gần tuần Tết gì đấy. Được. Có tem bảo hành này, QC05.
Lô sản xuất nhưng cũng phải được ấy, đừng khinh với sản phẩm của Việt Nam không nhá, không phải xịn đâu. Rồi bây giờ bật thử xem nào. Sáng lắm anh ạ. Sáng lắm, sáng lắm, sáng phết này, sáng tưng bừng luôn này. Nó có 2 chế độ sáng nhá. Một này, cái này là các anh em nhìn thấy nó có nhân này, có cái đen đen ở giữa này, đúng không? Chế độ thứ hai nó sẽ không có nhân. Là mình hiểu vậy. Sáng phết. Pin này thì tháo ra thay kiểu gì nhỉ? Cái đây người ta làm đây có cái ốc đây, tí tôi tháo từ cho ông xem bên trong nó có gì nhé. Có một cái ốc ở đây có thể tháo được này. Rồi cái mặt này led này mình có thể tháo được nhé, tháo được để vệ sinh lau được này. Có một cái này là bằng nhựa nhé, nhựa không phải kính nhé. Đây là cái phần ấy của nó này. Đây bên trong này chúng ta sẽ có một cái nhân led BT05, có một cái chui chóa đèn, có một cái mạch ở đây. Trong sử dụng cái cell 18650 gì đấy, 37.000. Giá đèn pin thì anh em chế cũng dễ mà. Đây lắp vào này. Ôi mua cũng được, tại vì sản phẩm của Việt Nam mua ủng hộ gì đâu. Rồi mình sẽ cho anh em xem về cục sạc. Tí mình sẽ bung ra bên trong xem có gì nhá. Cục sạc chúng ta sẽ có một cục sạc G8 này, nhìn cũng được, có đèn đây, có đèn led. Cái này chắc là ở đây thì nó sẽ báo là chúng ta sạc thì nó sẽ báo đèn đỏ, và ở đây thì nó sẽ báo đèn xanh. Thông số đây, thông số thì trên cái sạc này ghi là tiếng Việt nhá. Điện áp vào 220 này, ra là 4.2V, và dòng sạc là chỉ có 400mA thôi. Cái bo là của Việt Nam này, của Việt Nam luôn. Dây cáp cho nó cũng ngắn này, tầm khoảng 30cm. Sạc này cũng có thể tháo được này. Mấy cái Việt Nam làm rất đơn giản này. Rồi xem cái dây đội đầu xem nào. Mình sẽ có một cái dây đội đầu ở đây. Đây, dây đội đầu này. Đây, dây đội đầu nhưng mình cũng chưa đội bây giờ đây. Chắc là ngắp đây vào đây anh em. Tí đội thử cho ông xem. Em biết đội đâu mà. Đó. Còn trên này chúng ta sẽ chụp vào đâu? Cái vấn đề nãy giờ đây. Đây. Bạn nào làm nhà lông này, hoặc là cho các bạn đi du lịch, đi phượt thì cái đèn pin là cần thiết lắm anh ạ. Đêm điếc tối mà không có đuốc điếc thì chỉ có đèn pin này thôi. Đây. Đó. Chứ mình lắp sai thì nó bị xoắn dây. Lắp sai bị xoắn dây nhá. Đây này, anh em gỡ đây ra này. Sáng lắm, đèn pin này sáng. Nếu nào tôi dình tối tôi quay cho ông xem, bây giờ ban ngày thì tôi tắt đèn tôi quay thử nhá. Này, sáng cực kỳ luôn này. Rồi, giờ đội thử nhá. Bây giờ mình sẽ đội thử cho mọi người xem nhá. Đây là cái đèn pin này. Đội vào xem chúng nó kiểu như nào, chúng nó có ngu. Đèn pin. Mà mình thấy đội vào rất là ngầu luôn. Đây. Đấy, nhìn như là người đi Discovery khám phá. Này. Đây nó rất chắc nhá. Đây cái dây này em chỉnh được này. Đấy. Chắc lắm, không sợ rơi đâu. Đợi bật thì chúng ta phải thò ở dưới này. Cụp được xuống này. Có thể cụp lên, cụp xuống này. Đó. Cụp xuống. Chả đi buổi tối ăn dọn cơm rồi như này. Đây, nó này là kiểu như thế mà. Bạn đi rừng đi rú thì camping các thứ thì cái này nó hơi kêu. Đó. Ngon đấy. Bây giờ mình sẽ thử xem độ sáng của nó như nào nhé. Rồi, và bây giờ mình sẽ bật thử cái đèn này nhá. Đây. Mình sẽ bật thử cho anh em xem ở cái phòng tối này. Ủa, nó sáng cực kỳ luôn anh em. Cực kỳ sáng luôn này. Rồi, nó có 2 mốt nhá. Cái này thì sáng hơn thì phải. Các bạn để ý nhá, cái mốt này nhìn nó sáng, nó cuồng cuồng như này nhá.
Mình nhấn mốt nữa này thì mình thấy cái mốt này nhìn nó sáng hơn vậy. Nó có 2 mốt mà. Đó, nút bạc các kiểu này. Đấy. Cái này sáng hơn này. Đó. Đấy. Cái nó có cái vết đen đen này do cái mắt kính nó bẩn nhá. Không nhìn thấy vết đen đen này, chịu khử lau đi. Đấy. Cái này đêm mà soi nước sáng lắm, sáng quắc luôn. Rồi. Được. Cái này dùng rất là tiện nhé. Đấy, anh em xem ngược nó sáng như nào. Đấy, để nó sáng này mà. Có một cái nhân led thôi mà nó sáng phết. Tưng bừng luôn. Đấy, cái nhân sáng của nó này. Ngon. Rồi, như vậy mình vừa review cho anh em về cái đèn G8A4. Mình phát hiện ra là khi mà chúng ta đeo như này thì cái công tắc họ làm ngược như này, nên khi anh em mà đi trời mưa ấy thì cái nước nó rỏ xuống này thì nó theo cái giọt này, nó theo các cái này nó sẽ chảy xuống và nó sẽ không ngấm vào đèn. Còn như đèn này chúng ta đi mưa được thoải mái nhá, tại vì cái đây nó liền khối luôn này. Đó, đây đi mưa thoải mái không sợ. Thiết kế cũng rất là hay. Mình nghĩ là cái đây là cái chiếc đèn khá là ngon, bổ rẻ, sáng quắc luôn. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Nếu thấy video hay, mình nhớ các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có review sản phẩm các cái trải nghiệm khác nhé.